trong tim mình. Nổi giống lạc hậu, giống dòng tiên, nguyện ôm bao đời đất mẹ. Nhịp trống hào hùng mãi còn vang, bao lớp người đi ra nơi biển thủy. Hình bóng mẹ già đứng đợi con, tạt vào xứ xa trang sử vàng. Nào ta hát cùng hát Việt Nam, con cháu dòng tiền, con cháu lạc hồng, tự hào hai tiếng Việt Nam. Tương ứng 3 điểm, mỗi lượt xem tương ứng 2 điểm, tiết mục có điểm số cao nhất sẽ nhận được chứng nhận từ Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam cùng 5 triệu đồng tiền mặt. Thời gian bình chọn từ ngày 20 tháng 10 đến hết ngày 11 tháng 11 năm 2024.